theo dòng chủ nghĩa thực dân bành trướng ra toàn thế giới. Năm 1858, Pháp nổ súng tấn công Đại Nam. Triều đình nhà Nguyễn chống cự một cách nhu nhược và yếu ớt, liên tục bị Pháp ép ký các hiệp ước bất lợi cho dân tộc. Cuối cùng chấp nhận dâng đất nước của bao đời tổ tiên cho thực dân Pháp. Sau hiệp ước giáp thân, thực dân Pháp biến triều Nguyễn thành bù nhìn. Song không thể dập tắt được sự nổi dậy chống lại cả triều Nguyễn lẫn kẻ xâm lược Pháp. Phong trào Cần Vương nổ ra, dưới danh nghĩa của vua Hàm Nghi và đại thần Tôn Thất Thuyết, nhiều sĩ phu, văn thân, nhân dân đã đứng lên kháng chiến chống Pháp. Song các cuộc khởi nghĩa đều lần lượt bị đàn áp đẫm máu. Khi cuộc khởi nghĩa Hương Khê bị đàn áp vào đầu năm 1896, phong trào Cần Vương chấm dứt. Bên cạnh đó nổ ra cuộc khởi nghĩa được cho là do giai cấp nông dân lãnh đạo. Đó là cuộc khởi nghĩa của nông dân Yên Thế, nhưng đến năm 1892 cũng bị đàn áp. Tiếp nối tinh thần chống Pháp, các chí sĩ yêu nước có hơi hướng tư sản đã đề ra các cuộc cách mạng nhằm canh tân đất nước, mục đích nhằm nâng cao dân trí, chấn hưng tiềm lực quốc gia, từ đó đánh đuổi thực dân Pháp. Tiêu biểu như phong trào Đông Du của Phan Bội Châu, phong trào Duy Tân của Phan Châu Trinh, phong trào Đông Kinh Nghĩa Thục của Lương Văn Can, Đào Nguyên Phổ. Song vì đường lối chưa phù hợp nên lần lượt thất bại. Như vậy, với lòng tự tôn dân tộc và tinh thần yêu nước, nhiều người dân đất Việt thuộc các giai cấp khác nhau đã đứng lên chống Pháp. Các giai cấp, tầng lớp như địa chủ phong kiến, nông dân, tiểu tư sản, trí thức đã tham gia thử sức với vai trò lãnh đạo kháng chiến. Song đều thất bại do khủng hoảng về đường lối cứu quốc. Phản ánh vào thời điểm đó, họ chưa phù hợp để lãnh đạo nhân dân xứ thuộc địa An Nam đứng lên giành lại độc lập. Đó là cuộc khủng hoảng về đường lối cứu quốc, mà mỗi người dân mang thân phận nô lệ xứ An Nam, họ chưa thể nào tìm được con đường thoát ra. Chàng thanh niên Nguyễn Tất Thành cũng không ngoại lệ. Nguyễn Tất Thành có tên khai sinh là Nguyễn Sinh Cung, sinh ra tại làng Sen, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Có cha là nhà nho yêu nước Nguyễn Sinh Sắc, ông từng đỗ phó bảng. Chàng thanh niên Nguyễn Tất Thành sớm mồ côi mẹ, nên theo cha đến học tập tại Huế. Ngay từ thuở còn đi học, Nguyễn Tất Thành đã tỏ ra là một người giàu lòng yêu nước, thấu hiểu thân phận nô lệ của người dân xứ An Nam. Năm 1908, anh bị Trường Quốc học Huế đuổi học, vì tham gia vào phong trào chống thuế của người dân ở Trung Kỳ. Đầu năm 1910, Nguyễn Tất Thành đến Phan Thiết. Tại đây anh đã dạy thể dục và chữ quốc ngữ. Vào thời gian này, anh đã gặp gỡ nhiều nhà nho yêu nước, lòng yêu nước của anh được bồi đắp thêm chí hướng đánh đuổi thực dân Pháp, giải phóng cho đồng bào ta. Anh tuy khâm phục các cụ Hoàng Hoa Thám, Phan Châu Trinh, Phan Bội Châu, nhưng đều không tán thành cách làm của họ. Anh nhận định cách Phan Bội Châu cầu viện Nhật để đánh đuổi Pháp, chẳng khác nào đuổi hổ cửa trước, rước báo cửa sau. Còn cách làm của Phan Châu Trinh yêu cầu Pháp thực hiện cải cách, cũng chẳng khác nào xin giặc rủ lòng thương. Tuy vậy, anh cũng chưa biết con đường nào là đúng đắn, để cứu một dân tộc đang bị đặt ách nô lệ. Khoảng tháng 1 năm 1911, anh đi vào Sài Gòn học tại trường Bá Nghệ, nay là trường Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng. Vào ngày mùng 5 tháng 6 năm 1911, một ngày lịch sử trong cuộc đời chàng thanh niên Nguyễn Tất Thành và trong lịch sử dân tộc. Nguyễn Tất Thành lấy tên là Văn Ba, xin làm chân phụ bếp trên con tàu buôn của đô đốc Latouche-Chevin, với mong muốn được sang các nước phương Tây học hỏi những thứ văn minh mà họ vẫn đang rao giảng ở xứ thuộc địa. Con tàu lần lượt đến Singapore, băng qua eo biển Malacca, rồi Ấn Độ. Tiếp tục đi đến vùng sừng châu Phi, vào Biển Đỏ, vào Địa Trung Hải và cập cảng Marseille Pháp ngày 6 tháng 7 năm 1911. Con tàu ở lại Pháp một thời gian, rồi lại tiếp tục hành trình đi châu Mỹ. Con tàu qua bờ Tây châu Phi, nơi tập trung nhiều thuộc địa của Pháp. Tại đây có thời gian dừng chân dài, nên chàng thanh niên Văn Ba có điều kiện tiếp xúc với cư dân bản địa. Anh thấy người dân nơi đây cũng có chung cảnh ngộ với đồng bào quê hương của mình. Rời châu Phi, con tàu lại vượt biển xuôi theo phía Nam, qua mũi Hảo Vọng để men theo bờ Đông châu Mỹ, lần lượt viếng thăm Argentina, Uruguay, Paraguay, kế tiếp đó là Brazil, để cuối cùng đến Mỹ vào đầu tháng 12 năm 1912. Rời New York, tàu cập cảng Boston và quay về Le Havre vào đầu năm 1913, Nguyễn Tất Thành qua Anh Quốc và lưu ngụ bên đó trong 4 năm. Năm 1917, cách mạng tháng 10 Nga thành công, một sự kiện chấn động trên toàn thế giới, nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên xuất hiện. Điều đáng chú ý là cuộc cách mạng này đã giải phóng cho nhân dân Nga, cho các tầng lớp lao động, tầng lớp bị bóc lột. Cuối năm 1917, Nguyễn Tất Thành trở lại nước Pháp, sống và hoạt động ở đây cho đến năm 1923. Trong hành trình khoảng 6 năm bôn ba qua nhiều lục địa, nhiều nước trên thế giới, Nguyễn Tất Thành nhận ra rằng, trên thế giới chỉ có hai giống người, người bóc lột và người bị bóc lột. Tại Pháp, Nguyễn Tất Thành tích cực lao động kiếm sống bằng nhiều nghề, vừa tích cực học hỏi, tham gia các hội nhóm yêu nước. Anh gặp gỡ những con người có chung khát vọng giải phóng cho dân tộc xứ An Nam.
Tháng 2 năm 1919, Nguyễn Tất Thành gia nhập Đảng Xã hội Pháp. Ngày 18 tháng 6 năm 1919, thay mặt Hội những người An Nam yêu nước, Nguyễn Tất Thành đã mang tới Hội nghị Hòa bình Versailles, bản yêu sách của nhân dân An Nam, để kêu gọi lãnh đạo các nước đồng minh, trong đó có Pháp, thực hiện quyền tự do và bình đẳng cho người dân xứ An Nam. Thay mặt Hội, ký tên Nguyễn Ái Quốc. Tất nhiên, với dã tâm của các nước chế độ đế quốc và thực dân chỉ lo sâu xé thị phần thuộc địa cho mình, bản yêu sách đã bị bác bỏ. Nhưng, bản yêu sách và cái tên Nguyễn Ái Quốc đã gây được tiếng vang lớn. Nhà cầm quyền thực dân Pháp cùng các cơ quan mật vụ Pháp lùng sục tìm cho ra nhân vật Nguyễn Ái Quốc này. Sau khi công khai tự nhận mình là Nguyễn Ái Quốc, lập tức Nguyễn Tất Thành bị liệt vào danh sách theo dõi đặc biệt của mật vụ Pháp. Tháng 7 năm 1920, Nguyễn Ái Quốc đọc được luận cương về vấn đề dân tộc và thuộc địa của Lenin qua báo Nhân đạo của Pháp, từ đó anh tin tưởng hoàn toàn vào chủ nghĩa cộng sản. Tháng 12 năm 1920, Nguyễn Ái Quốc trở thành một trong những đảng viên sáng lập của Đảng Cộng sản Pháp. Năm 1921, Nguyễn Ái Quốc cùng một số nhà yêu nước của các thuộc địa của Pháp lập ra Hội Liên hiệp thuộc địa. Năm 1922, anh cùng cộng sự lập ra tờ báo Người cùng khổ do Nguyễn Ái Quốc làm chủ biên. Tờ báo là hình thức đấu tranh mới, là tiếng nói của những người chung chí hướng, tố cáo tội ác của đế quốc và thực dân Pháp. Năm 1923, Nguyễn Ái Quốc đến Moscow học tập, rèn luyện tư tưởng và cách thức làm cách mạng dân tộc. Ngay trong thời gian học tập, Nguyễn Ái Quốc từng gửi lên quốc tế thứ ba, thể hiện quan điểm của mình về sự chú trọng đến chủ nghĩa dân tộc. Anh cho rằng, cần chú trọng đến chủ nghĩa dân tộc, song song với tinh thần cách mạng vô sản thế giới. Quan điểm trên đi ngược với quan điểm tập trung cho phong trào cách mạng chung trên thế giới, của những nhà hoạt động cách mạng châu Âu. Vì vậy, ảnh hưởng đến quá trình hoạt động cách mạng của Nguyễn Ái Quốc sau này. Năm 1924, Nguyễn Ái Quốc rời Liên Xô để tới Quảng Châu. Năm 1925, Nguyễn Ái Quốc thành lập Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng chí Hội. Sau đó, tham gia thành lập Hội Liên hiệp các dân tộc bị áp bức ở Á Đông. Thời gian sau đó, Nguyễn Ái Quốc trở lại Liên Xô và châu Âu, trong thời gian ngắn, trên con đường đấu tranh cách mạng của mình. Mùa thu năm 1928, Nguyễn Ái Quốc từ châu Âu tới Simla, nay là Thái Lan, trong vai một nhà sư đầu trọc, lấy bí danh Thầu Chín. Tại đây, Nguyễn Ái Quốc đã tuyên truyền, giác ngộ cách mạng cho người Việt tại Xiêm, đồng thời xuất bản báo để gửi về trong nước, giác ngộ cho nhân dân. Trước tình hình chia rẽ nội bộ trong các tổ chức cộng sản, cuối năm 1929, Nguyễn Ái Quốc rời Simla, đi đến Trung Quốc. Ngày 3 tháng 2 năm 1930, tại Hương Cảng, thuộc Hồng Kông, với tư cách phái viên quốc tế cộng sản, Nguyễn Ái Quốc đã triệu tập đại biểu 3 đảng phái, bao gồm An Nam Cộng sản Đảng, Đông Dương Cộng sản Đảng và Đông Dương Cộng sản Liên đoàn. Nhưng, đại biểu Đông Dương Cộng sản Liên đoàn không kịp tham dự. Tại hội nghị, đại biểu đã thống nhất hợp nhất các tổ chức cộng sản. Đông Dương Cộng sản Liên đoàn cũng được hợp nhất ngay sau đó, lấy tên chung là Đảng Cộng sản Việt Nam. Năm 1931, dưới cái tên Tống Văn Sơ, Nguyễn Ái Quốc đã bị chính quyền Hồng Kông bắt giam. Nhờ sự đấu tranh của những người ủng hộ, cụ thể là báo Nhân đạo, và sự giúp đỡ tận tình của luật sư Frank Closby, Nguyễn Ái Quốc được thả tự do vào ngày 28 tháng 12 năm 1932. Sau đó, Nguyễn Ái Quốc đi Thượng Hải, rồi trở lại Liên Xô. Năm 1934, tại Moscow, với bí danh Lin, Nguyễn Ái Quốc theo học ở trường quốc tế Lenin. Song từ những năm 1935 đến 1938, Nguyễn Ái Quốc bị buộc phải ở lại Liên Xô để thẩm định. Do quốc tế cộng sản nghi ngờ sự trung thành chính trị của Nguyễn Ái Quốc, từ vụ được chính quyền Hồng Kông thả tự do. Cuối cùng, mọi nghi ngờ đã bị đập tan khi họ không tìm ra được chứng cứ liên quan nào. Cùng trong thời gian này, tại quê nhà xảy ra mâu thuẫn về đường lối thực hiện cách mạng của Đảng Cộng sản Đông Dương, được đổi tên từ Đảng Cộng sản Việt Nam. Cùng đi tìm hiểu nguyên nhân. Vào thời điểm đó, quốc tế cộng sản dưới sự lãnh đạo của Stalin đã đặt đấu tranh giải phóng dân tộc đi cùng với đấu tranh giai cấp. Nhưng Nguyễn Ái Quốc lại cho rằng nên ưu tiên giải phóng dân tộc hơn đấu tranh giai cấp. Điều đó có nghĩa là, để có thể tập trung nguồn lực cho việc giải phóng dân tộc, thì cần huy động tiềm lực của các giai cấp tư sản và địa chủ dân tộc. Đó là các tầng lớp giàu có trong xã hội, đóng góp nhiều sức người, sức của. Những người tuy không chung cùng giai cấp vô sản, song chỉ cần họ có lòng yêu nước và khát vọng giải phóng dân tộc thì có thể huy động tiềm lực từ bộ phận này. Quan điểm đó của Nguyễn Ái Quốc bị nhiều nhà cách mạng phương Tây, thậm chí là những người đồng chí quê nhà của mình phê phán nặng nề, khi họ coi địa chủ phong kiến và tư sản là kẻ thù của cách mạng. Từ đó, có thể thấy tư tưởng lớn lao và sáng suốt của Nguyễn Ái Quốc về việc làm cách mạng. Đó là tinh thần dân tộc, tinh thần đoàn kết dân tộc, kết hợp với bản sắc của người Việt.
Kết quả của tư tưởng sáng suốt này đã được chứng minh qua thực tế cách mạng tại Việt Nam. Vì vậy, trong giai đoạn đó, Nguyễn Ái Quốc không đảm nhận chức vụ Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Đông Dương, mà chỉ đảm nhận vai trò liên lạc giữa quốc tế Cộng sản và các đảng Cộng sản trong khu vực Đông Nam Á. Năm 1938, Nguyễn Ái Quốc trở lại Trung Quốc với vai trò thiếu tá bát lộ quân Hồ Quang. Ông công tác tại Quế Lâm, sau đó đến Quý Dương, rồi đến Côn Minh, sau đó đến Diên An, từ mùa đông năm 1938 đến đầu năm 1939. Đầu tháng 1 năm 1941, sau khi nắm bắt tình hình của việc chuẩn bị an toàn khu Cao Bằng, ngày 28 tháng 1 năm 1941, Nguyễn Ái Quốc trở về nước qua địa phận xã Trường Hà, Hà Quảng, Cao Bằng. Ngày 8 tháng 2 năm 1941, về tới ở tại hang Cốc Bó, bản Bác Bó, tỉnh Cao Bằng, trong vai một ông già với bí danh Già Thu. Từ đây, Nguyễn Ái Quốc đã trực tiếp chỉ đạo cách mạng Việt Nam, kết thúc hành trình suốt 30 năm bôn ba tìm đường cứu nước, mở ra một thời đại mới cho toàn dân tộc, thời đại Hồ Chí Minh. Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.